Chào mừng các thầy cô giáo, các em học sinh và các bậc phụ huynh đến với chương trình phát thanh của trường Tiểu học Yên Phú. Chương trình phát thanh hôm nay xin kính mời các thầy cô giáo, các em học sinh và các bậc phụ huynh đến với chủ đề hưởng ứng chiến dịch Giờ Trái Đất năm 2026. Kính thưa các thầy cô giáo, các em học sinh và các bậc phụ huynh, trong những năm gần đây, môi trường sống của chúng ta đang chịu nhiều tác động tiêu cực từ biến đổi khí hậu và sự khai thác tài nguyên quá mức của con người. Trái đất, ngôi nhà chung của nhân loại, đang dần nóng lên, kéo theo nhiều hệ lụy như thiên tai, ô nhiễm không khí, suy giảm đa dạng sinh học. Trước thực trạng đó, việc nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả trở thành trách nhiệm chung của mỗi cá nhân và toàn xã hội. Hưởng ứng chiến dịch Giờ Trái Đất năm 2026, nhà trường kêu gọi toàn thể cán bộ, giáo viên, học sinh và phụ huynh cùng tham gia hành động ý nghĩa, tắt các thiết bị điện không cần thiết trong 60 phút, từ 20 giờ 30 đến 21 giờ 30 thứ Bảy ngày 28 tháng 3 năm 2026. Biến đổi khí hậu hiện nay chủ yếu xuất phát từ hoạt động của con người, đặc biệt là việc sử dụng năng lượng từ các nguồn nhiên liệu hóa thạch như than, dầu, khí đốt. Khi điện năng được tiêu thụ càng nhiều, lượng khí CO2 và các khí nhà kính phát thải vào bầu khí quyển càng lớn, làm gia tăng hiệu ứng nhà kính và khiến nhiệt độ trái đất không ngừng tăng cao. Điều này dẫn đến hàng loạt hiện tượng thời tiết cực đoan như bão, lũ, hạn hán kéo dài, nước biển dâng, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống con người. Trong bối cảnh đó, Giờ Trái Đất không chỉ là sự kiện mang tính biểu tượng mà còn là lời kêu gọi mạnh mẽ về thay đổi nhận thức và hành động. Việc tắt đèn trong 1 giờ tuy là hành động nhỏ nhưng lại mang ý nghĩa lớn lao. Đây là cách để mỗi cá nhân thực hiện trách nhiệm đối với môi trường, góp phần giảm tải áp lực lên hệ thống điện quốc gia, giảm lượng khí thải gây ô nhiễm và biến đổi khí hậu. Hoạt động này còn giúp hình thành thói quen tiết kiệm điện trong sinh hoạt hàng ngày, một việc làm thiết thực, lâu dài và có ý nghĩa bền vững. Khi mỗi gia đình, mỗi cá nhân cùng chung tay thực hiện, sức lan tỏa sẽ ngày càng rộng lớn, góp phần xây dựng một cuộc sống xanh, thân thiện với môi trường. Giờ Trái Đất không chỉ dừng lại ở 60 phút tắt đèn, mà còn là thông điệp sâu sắc về ý thức, trách nhiệm của mỗi người đối với hành tinh xanh. Mỗi hành động nhỏ hôm nay sẽ góp phần tạo nên những thay đổi lớn cho tương lai. Nhà trường tin tưởng rằng, với tinh thần trách nhiệm và ý thức bảo vệ môi trường, mỗi cán bộ, giáo viên, học sinh, phụ huynh sẽ tích cực hưởng ứng sự kiện Giờ Trái Đất năm 2026. Hãy cùng nhau hành động, tắt đèn trong 1 giờ, thắp sáng tương lai xanh cho trái đất.